Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tâm An Giữa Đời. Tập 5. Từ bi không phải là yếu đuối. Trong tập trước, chúng ta đã nói về 3 nguyên tắc căn bản của Phật Pháp. Không làm điều gây hại, nuôi dưỡng điều lành và thuần phục tâm. Khi sống theo những nguyên tắc ấy, một câu hỏi khác tự nhiên xuất hiện. Nếu hiểu và sống đúng là quan trọng như vậy, vì sao con người vẫn khó thương nhau? Tập này bắt đầu từ câu hỏi đó. Trong đời sống thường ngày, hai chữ thường bị hiểu sai. Có người nghe đến từ bi là nghĩ đến nhún nhường. Có người cho rằng từ bi là cam chịu. Có người lại sợ từ bi sẽ khiến mình bị lợi dụng. Vì vậy, không ít người chọn cách cung lại, tự bảo vệ bằng khoảng cách, bằng lạnh lùng, bằng việc không cho ai chạm vào bên trong. Nhưng trong các bài giảng của Đại sư Sogyal Rinpoche, vị đạo sư Phật Pháp Tây Tạng, tác giả cuốn The Tibetan Book of Living and Dying, tàng thư sống và chết, ông nói rất rõ rằng từ bi không phải là sự yếu đuối. Ngược lại, đó là sức mạnh lớn nhất của một cái tâm đã hiểu. Câu nói này đi ngược với cách nghĩ thông thường của rất nhiều người. Theo Phật Pháp, từ bi không phải là thương hại, cũng không phải là phải hy sinh bản thân cho người khác. Từ bi trước hết là khả năng nhìn thấy khổ đau mà không quay lưng, nhìn thấy nơi người khác và nhìn thấy cả trong chính mình. Sogyal Rinpoche giảng rằng chúng ta thường đòi hỏi người khác phải dễ thương, nhưng lại quên rằng chính họ cũng đang mang rất nhiều vết thương. Khi nhìn sâu, sẽ thấy phần lớn những hành vi gây tổn thương đều sinh ra từ đầu. Người nóng nảy thường là người bất an. Người kiểm soát thường là người sợ hãi. Người lạnh lùng thường là người đã từng bị tổn thương rất sâu. Trong Phật Pháp, có một điều được nhắc đi nhắc lại. Không ai làm ác chỉ vì họ vui. Có người làm điều gây hại khi họ không biết làm gì khác với nỗi đau bên trong. Nhìn như vậy, từ bi không còn là chuyện đạo đức, mà trở thành sự hiểu biết về tâm con người. Sogyal Rinpoche nói, khi bạn thật sự hiểu khổ đau, sự giận dữ sẽ không còn đặt để đứng. Nhưng một trong những hiểu lầm lớn nhất là người ta nghĩ từ bi phải bắt đầu với người khác, trong khi Phật Pháp lại chỉ ra một hướng đi ngược. Từ bi phải bắt đầu với chính mình. Nhiều người rất dễ thương người ngoài, nhưng lại cực kỳ khắc nghiệt với bản thân. Họ không cho mình được sai, không cho mình được yếu, không cho mình được nghĩ. Sogyal Rinpoche gọi đây là sự bạo hành tinh vi nhất. Bạo hành bằng chính suy nghĩ của mình. Nếu bạn không biết cách đối xử dịu dàng với chính mình, thì lòng từ bi dành cho người khác cũng rất mong manh. Một cái tâm luôn tự trách, tự ép, từ chối bỏ cảm xúc của mình, sẽ sớm cần năng lượng để thương ai khác. Vì vậy, trong Phật Pháp, từ bi không tách rời chánh niệm. Tức là sự nhận biết rõ ràng những gì đang xảy ra trong tâm. Khi buồn, biết mình buồn. Khi giận, biết mình giận. Không phán xét, không phủ nhận. Chỉ cần thấy, Sogyal Rinpoche nói, chỉ cần được nhìn thấy, nỗi đau đã bắt đầu dịu lại. Từ bi cũng không đồng nghĩa với việc để người khác làm tổn thương mình. Phật Pháp không dạy con người trở thành nạn nhân. Từ bi có trí tuệ là biết khi nào nên gần, khi nào nên lùi. Biết giữ ranh giới mà không nuôi oán hận. Có những mối quan hệ cần được buông ra, không phải vì ghét, mà vì hiểu rằng tiếp tục chỉ làm khổ cả hai bên. Sogyal Rinpoche từng nói, buông bỏ không phải là thiếu yêu thương, mà là một hình thức yêu thương sâu hơn. Khi cái tôi còn cứng, từ bi rất khó sinh, bởi vì cái tôi luôn bận tự vệ. Nhưng khi tâm bắt đầu mềm lại, khi con người không còn phải chứng minh mình đúng, từ bi tự nhiên xuất hiện. Không găng, không diện, không cần tỏ ra cao thượng, chỉ là thấy người khác cũng đang vật lộn như mình. Trong Phật Pháp,
Từ bi và trí tuệ luôn đi cùng nhau. Không có trí tuệ, từ bi dễ thành yếu mềm. Không có từ bi, trí tuệ dễ thành lạnh lẽo. Sogyal Rinpoche nói rất gọn. Trí tuệ giúp ta thấy rõ, từ bi giúp ta không quay lưng. Khi một người bắt đầu sống với từ bi, điều đầu tiên thay đổi không phải là thế giới, mà là cách họ phản ứng với thế giới. Họ bớt cá nhân hóa lời nói của người khác, bất chấp vào việc phải thắng, bớt tự làm khổ mình vì những điều không cần thiết. Tâm vì thế mà nhẹ hơn. Từ bi, sau cùng, không phải là một đức hạnh để trưng bày, mà là một trạng thái của tâm đã hiểu và đã thương. Hiểu mình, hiểu người, hiểu đối vốn không hoàn hảo. Và chính từ nền tảng này, một câu hỏi khác lại mở ra. Nếu từ bi cán trí tuệ, vậy trí tuệ thật sự trong Phật Pháp là gì? Đó sẽ là nơi tập 6. Trí tuệ không phải là hiểu nhiều, tiếp tục hành trình tâm an giữa đời. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.